là cậu vàng, với đó là Dansu. Dansu là một người mà tôi cảm thấy rằng nhìn vào avatar của anh ta đang khá là nghiêm túc. Trong khi đó thì cậu vàng, chúng ta như đã nói, một chú chó rất là đáng yêu. Và để xem cậu vàng sẽ múa Dansu như thế nào đây. Hai cái quyền năng bất diệt nhưng có dịch chuyển đến từ Dansu. Wow. Trong một trận đấu BO1, anh ta cầm ra phép bổ trợ đó dịch chuyển đã bị giảm sức mạnh ở trong thời gian gần đây. Và nếu như có thể được sử dụng thì cũng chỉ sử dụng được duy nhất một lần ở trong thể thức solo này mà thôi. Tôi nghĩ với cái thời gian hồi quá lâu đến từ dịch chuyển, cái Dansu chỉ có thể tận dụng cái dịch chuyển này duy nhất một lần mà thôi, và xem anh ta sẽ tận dụng nó như thế nào đây. 6 phút một lần và cùng lắm là có lợi thế đến từ việc dịch chuyển so với đối phương có lẽ chỉ là một đợt lính chênh lệch hơn. Và đứng giữa thực ra cái đường khá là ngắn và bạn đi ra nó cũng rất là nhanh, không tốn thời gian lắm. Thì để xem cái dịch chuyển nó sẽ tác động như thế nào đến cái cuộc solo 1v1 này. Có vẻ như xét về khả năng solo kỹ năng Onin thì Yansu đánh giá rằng cậu vàng là một đối thủ rất là đáng gờm, nên anh ta quyết định sử dụng kinh nghiệm của mình với cái dịch chuyển khu đường giữa để có thể đối đầu cùng với cậu vàng xem là như thế nào. Hai bộ ngoại trang cũng là khác nhau, một bên thì là Huyễn Long, một bên thì là Chân Long, và để xem bên nào sẽ giành được chiến thắng ở trong cái kèo solo này. Cậu vàng sẽ là người có được cái lốc của mình trước và đang áp lực lốc để ép lui Yansu ra khỏi đợt lính, cũng như là có được cái tình huống đẩy lính trước sau đối phương nhằm có được cấp độ 2. Cậu vàng có quyền tự tin bởi vì nhìn thấy đối phương cầm phép bổ trợ thua mình thì không có lý do gì để bạn không đánh cao ở giai đoạn đầu cả. Nhưng vừa rồi thì cú lốc của Dansu trúng, trong cái đó thì của cậu vàng thì lại trượt, cho nên là cậu vàng đang phải lùi về một chút xíu. Vừa rồi đó là một tình huống đánh tay tốt đến từ Dansu, kích hoạt được thành công cái quyền năng bất diệt và cậu vàng không có câu trả lời trong tình huống vừa rồi. Dansu vẫn đang làm tương đối ổn, lại né được thành công một cú lốc nữa đến từ cậu vàng, và bây giờ cú lốc anh ta đã có trước những cấp độ 2 đã đến so với cậu vàng sớm hơn. Cấp độ 2 cũng sẽ có dành cho Yansu sau khi ăn xong con lính này mà thôi. Nhưng đó là một tình huống QE rất nhanh, QE và lính và đánh tay thêm một đòn nữa. Cậu vàng bắt đầu thể hiện cái khả năng đáp trả những tình huống cấu rỉa trước đó của Dansu một cách thỏa đáng. Và đây là một cú lốc đáp trả đến từ Dansu. Nhưng con lính vừa rồi là con lính mặc dù nó yếu máu đấy nhưng cũng không dám bởi vì lên có thể sẽ ăn một cú lốc, và kể cả không lên thì cũng đã ăn một cú lốc rồi. Những tình huống ăn miếng trả miếng đến từ cả hai bên đang là rất tốt. Dansu đang là người tỏ ra lỗ máu hơn, cộng với cái thế đẩy đường hiện tại thì vẫn đang nghiêng về cho cậu vàng. Cậu vàng là người có được cấp độ 3. Đợt lính này thì Dansu sẽ quyết định dựng tường gió, nhưng anh ta lên và trong quy trượt, ngay lập tức là một tỷ sát thương trả lại vào đầu của Dansu và anh ta đã mất luôn bình máu của mình rồi. Cảm giác là máu của Dansu hồi rất nhanh sau lần bấm bình về vừa rồi. Tôi không biết là anh ta nhánh phụ có lấy vào cái cảm hứng để giảm thời gian hồi phép bổ trợ, hay là có những tình huống bấm hồi phục nhanh với bình máu của mình hay không. Nhưng rõ ràng là vẫn đang quá thua thiệt so với cậu vàng, thua cả về phép bổ trợ nữa. Và bây giờ thì cậu vàng vẫn đang tự tin rất nhiều với cái thiêu đốt đang có ở trên người so với cái dịch chuyển của Dansu. Bây giờ thì Dansu có lẽ sẽ phải tìm cách để tận dụng cái cú dịch chuyển này, có thể là sẽ là những lần về nhà nhanh để hồi phục và sau đó ngay lập tức sử dụng cái dịch chuyển để quay trở lại cùng đường giữa. Bây giờ thì lính vẫn đang thua so với vị trí của cậu vàng. Cậu vàng có cả giáp gió, có cả lốc, một tình huống EQ lên thành công và Dansu ngay lập tức phải lùi về. Solo một hồi thì cậu vàng hơn hẳn đối phương hơn nửa ống máu và chắc chắn sẽ phải về nhà dịch chuyển rồi. Cậu vàng sẽ cố gắng đẩy nhanh đợt lính này để có thể về nhà mua trang bị và sau đó đi bộ trở ra. Tình huống dịch chuyển đến từ Dansu với một kiếm Dauran cộng thêm với rất nhiều những bình máu, và có lẽ sẽ phải, anh ta sẽ quyết định đẩy lính hay là quyết định là đóng băng lính. Anh ta đang giữ được 3 con lính lại để đóng băng. Đợt lính sau là đợt lính có xe nha, anh ta quyết định giữ lại 3 con lính ở tại đợt lính trước đó của cậu vàng để có thể khiến cho cậu vàng bị mất lính, và đó sẽ có thể là lợi thế về mặt kinh nghiệm đôi chút nào đó dành cho Dansu, nhưng sẽ bị thua thiệt vẫn là một phép bổ trợ thiêu đốt so với cậu vàng trong những tình huống Onin ở cấp độ 6. Cậu vàng về nhà cũng cầm giày ra, cho nên là cái tốc độ quay trở lại đường cậu vàng cũng sẽ tương đối nhanh mà thôi. Lời hơn đối phương thêm một cái giày nhưng sẽ không có bình máu đến từ cậu vàng, đây cũng có thể là một cái bất lợi dành cho cậu vàng ở trong những tình huống trao đổi với đối phương tiếp theo, và không có những bình máu để hồi phục lại là một mất mát tương đối to lớn. Nhưng khả năng hồi phục đến từ cái khiên Doran tôi nghĩ rằng cũng là tương đối tốt. Lướt lên đến từ vị trí của cậu vàng, cú lốc của Dansu đã tức bị chặn lại bởi tường gió. Cậu vàng bây giờ là người cầm lốc nhưng cũng có tường gió đến từ Dansu để có thể chặn lại lượng sát thương đến từ vị trí của cậu vàng. Lính đang ép vào trụ của Dansu, nhưng tôi nghĩ rằng Dansu cũng sẽ không gặp quá nhiều khó khăn trong việc xử lý những con lính ở dưới trụ này. Rất tự tin khi đang cầm lốc ở trên người. Nhưng anh ta vừa hụt 2 chỉ số lính dưới trụ. Cái dịch chuyển đang mang lại một lợi thế về chỉ số lính dành cho Dansu. Dansu đang có được 34 so với 29 cậu vàng.
Nhưng những tình huống bước lên solo thì sẽ như thế nào đấy. Cấp độ 4 đến từ cậu vàng và cấp độ 5 vừa điểm thì cậu vàng đã cầm lốc, cả hai đều đang cầm lốc. Cú lốc tốt hơn đến từ Dansu. Nhưng quyết định của anh ta là không all in mà thay vào đó là chỉ đánh nhấp nhả mà thôi. Anh ta biết rằng nếu solo all in này anh ta sẽ thua cái thiêu đốt so với cậu vàng. Tình huống E lên chọc quy rất tốt, né quy đối phương mượt bằng một tình huống E về lính. Có thiêu đốt đến từ cậu vàng để gây sức ép, lớp giáp gió còn đến từ cậu vàng. Và Dansu quyết định là nhấp nhả và không quyết định all in mà thôi, để chờ lại những bình máu. Những bình máu sẽ là cái lợi điểm cho Dansu. Anh ta đang hồi phục lại với rất nhiều những bình máu mang theo và chắc chắn đó sẽ là lợi thế dành cho cậu vàng. Không chính xác là Dansu, cậu vàng đã không cấp độ 6 trước dành cho Dansu luôn này. Rất căng thẳng, cậu vàng đã muốn all in với một tình huống sử dụng thiêu đốt lên đầu đối phương, nhưng Dansu vẫn còn đường về với những chỉ số lính để anh ta lướt vào. Cộng với đó là tốc biến vẫn đang chưa mất. Và bây giờ thì chính Dansu mới đang là người có lợi thế. Khả năng đóng băng lính đã giúp cho Dansu dẫn trước về chỉ số lính cũng như là kinh nghiệm so với cậu vàng. Và bây giờ thì Dansu đang tỏ ra cực kỳ khó chịu. Rất tiếc là không có lốc để có thể cản pha bấm B về nhà vừa rồi đến từ vị trí của cậu vàng, nhưng đẩy lính vào trong trụ đối phương cũng đang là một thành công dành cho Dansu rồi. Và cái dịch chuyển vẫn đang quay một cách rất chậm rãi dành cho Dansu, nó chưa quay được một nửa thời gian hồi nữa. Nhưng đợt lính to, có xe được đẩy vào trong trụ và cậu vàng đang không được hưởng những chỉ số lính này, chỉ có thể tiếp cận được những con lính đánh xa mà thôi. Mất lượng kinh nghiệm không hề nhỏ đến từ cậu vàng với những cái tình huống phải về nhà như vừa rồi. Rõ ràng Dansu đang là người thể hiện rằng khả năng tận dụng dịch chuyển của anh ta là rất tốt nha. Có thể anh ta trao đổi chiêu thức đầu trận thua, nhưng với dịch chuyển thì anh ta có được cấp độ nhỉnh hơn, và những tình huống trao đổi gần đây của anh ta thì anh ta đánh cũng rất là cầm chừng, không quyết định all in mà thay vào đó đánh một cách khó chịu với những tình huống nhấp nhả liên tục. Chắc chắn là cái thiêu đốt nó hồi lại vẫn sẽ là lợi điểm dành cho cậu vàng mà thôi. Nhưng nếu một cách nào đó mà Dansu có thể all in trước khi đối phương hồi lại kịp cái thiêu đốt đó, nó có thể là cơ sở để anh ta có thể có được chiến thắng. Vì thời điểm hiện tại nếu như chỉ một pha solo thôi thì chúng ta đã có luôn kết quả. Chính xác, hoặc là câu giờ cho đến khi cái dịch chuyển của bản thân Dansu hồi lại chẳng hạn. Đó là những cái cách mà Dansu có thể tính toán được trong đầu. Nhưng bây giờ cậu vàng đang đánh cực kỳ tự tin vào hổ báo. Anh ta đang lao lên và tạo ra những cái áp lực về mặt chiêu thức lên cho đối phương. Nhưng bây giờ là một tình huống mà Dansu lốc trúng thành công và ngay lập tức có chăn chối dồn vào. Thiêu đốt không có, khiến cho lượng sát thương của Dansu gây ra không phải là quá đe dọa lên tính mạng của cậu vàng. Nhưng bây giờ thì cậu vàng cũng đang bị đẩy lui về trong phần sân của mình. Dansu đang đánh rất tự tin. Có lẽ cậu vàng nên chờ cú thiêu đốt hồi lại rồi sau đó thực hiện một tình huống all-in với đối phương, thì đó sẽ là một cái lợi điểm dành cho vị trí của cậu vàng. Một cú lốc đến từ cậu vàng trước, Dansu thì vẫn đang có lượng máu nhỉnh hơn. Cả hai đều bắt đầu bấm bình và cả hai đều mang theo ra rất nhiều bình máu trong cái lần ra đường này. Dansu vẫn còn đó là 3 bình máu, trong khi bên kia thì cậu vàng chỉ còn lại 1 mà thôi. Và bằng lên dựng tường gió ra lốc thành công đánh tay nhưng không quyết định chăn chối đến từ cậu vàng. Vẫn đang quyết định giữ lại cú chiêu cuối của mình trong tình huống này. Và chiêu cuối đến từ Dansu thì cũng lại sắp hồi lại rồi, nên cân nhắc việc all-in sớm. Tường gió được dựng lên tốt đến từ Dansu, bấm những bình máu. Dansu vừa bấm tới 2 bình liên tục, vẫn còn một bình trên người. Cậu vàng cũng đã bấm bình máu cuối cùng của mình rồi, máu chênh lệch không phải là quá nhiều, nhưng lợi điểm về mặt chiêu cuối cộng với phép bổ trợ thiêu đốt vẫn đang nghiêng về cho cậu vàng nhiều hơn. Liên tục là lướt lính lên và cố gắng chọc quy vào người đối phương, nhưng hai cú quy vừa rồi đến từ cậu vàng đều hụt liên tiếp. Và bây giờ Dansu đang là người có lốc trước, cú lướt lên đến từ cậu vàng nhưng ngay tức bị ăn lốc bởi Dansu. Cậu vàng cầm lốc trên người, thiêu đốt đã có, tốc biến có, tất cả phép bổ trợ đều đã hồi lại, nhưng lốc vừa rồi thì lốc vào tường gió đến từ Dansu. Bây giờ Dansu quay lại hồi chăn chối đã hồi chăn chối lên người của cậu vàng lướt qua người đối phương để có thể rút về trụ của mình. Và Dansu tiếp tục đánh. Kèo đấu này rất bình tĩnh, không có gì phải vội cả. Cậu vàng đang rơi vào thế khó, dịch chuyển của Dansu cũng sắp sửa được hồi lại. Yasuo rõ ràng đã đánh dựa trên kinh nghiệm của một người chơi thách đấu chứ không phải là một người chơi thuần kỹ năng Yasuo. Anh ta xử lý những tình huống rất bình tĩnh và không phải là những tình huống mà anh ta quyết định all-in. Anh ta chỉ muốn cấu rỉa cậu vàng, thậm chí dùng cả chiêu cuối để lấy lợi thế về máu. Anh ta rõ ràng đang lời hơn về lợi thế về máu so với cậu vàng, và lính thì anh ta cũng đang farm hơn so với cậu vàng tương đối. Kể cả làm tốt được lính này đi chăng nữa thì cậu vàng vẫn sẽ chịu những cái thua thiệt về chỉ số lính so với Yasuo. Với lượng máu chênh lệch nhiều đến như vậy thì kể cả có chăn chối thiêu đốt cũng sẽ chưa thể nào có thể có được ma hạ gục dành cho cậu vàng. Và nên nhớ rằng cái dịch chuyển của Yasuo cộng với chiêu cuối anh ta sẽ có thể hồi lại sớm hơn, và cậu vàng cần phải tận dụng khoảng trống đến từ chiêu cuối chiêu hồi của đối phương để có thể solo. Nhưng lợi thế về máu cũng không phải là quá nhiều để có thể làm điều đó. Đồ tôi đánh giá là cũng đang thua so với Dansu nữa. Đến từ cậu vàng, Dansu đang có tới 2 thanh dao găm và 2 thanh kiếm Doran, trong khi đó thì cậu vàng chỉ là một Doran, một kiếm Doran và một khiên Doran mà thôi. Xét về lượng sát thương thì cậu vàng không thể nào bì được so với Dansu. Tốc độ đánh cũng đang thua hơn nữa khi mà cậu vàng đang cầm một giày ở trên người. Lượng máu là hoàn toàn bằng nhau đến từ hai người chơi.
dịch chuyển của Dansu sắp hồi lại cho nên là Dansu vẫn đang đánh. Tôi nghĩ rằng tương đối thoải mái. Nếu như cảm thấy khó khăn quá, anh ta hoàn toàn có thể rút về với những tình huống lướt của mình và sau đó dịch chuyển trở ngược ra, vẫn đang cố gắng cấu thêm máu của cậu vàng trước khi trở về nhà. Bây giờ thì chắc là về rồi. Dansu đang có chăn chối, anh ta muốn đẩy nốt đợt lính phía sau, nhưng anh ta lốc trượt, thậm chí không lốc trúng cả lính nữa. Vẫn đang cố gắng ăn nốt đợt lính dưới trụ của đối phương. Và để xem cậu vàng sẽ xử lý như thế nào. Nếu không xử lý tốt tình huống này, đối phương về nhà dịch chuyển trở lại thì nó sẽ là bất lợi cho cậu vàng rất lớn về chỉ số lính, đặc biệt là chênh lệch lính đã lên tới con số hơn 10 chỉ số lính. Thì Yasu hoàn toàn có thể về nhà dịch chuyển và hướng đến việc kết thúc ván đấu bằng 100 chỉ số lính, chỉ là 2 đợt lính nữa thôi. Nếu 2 đợt lính đó mà anh ta ăn được 11/12 thì đó sẽ là một cái lợi điểm có tầm nhìn đến cả hai bên. Tôi nghĩ rằng cú lốc này sẽ không thể nào trúng được và Yasu vẫn đang đánh một cách hết sức bình tĩnh. Cậu vàng muốn Ronin, cậu vàng đã có lại chiêu cuối chăn chối, bên phía bên kia Yasu cũng vậy. Và đây là cơ hội để cậu vàng có thể chiến thắng, bởi vì nếu để đối phương về nhà dịch chuyển trở lại, chắc chắn cậu vàng sẽ là người thua thiệt hơn trông thấy so với lại Yasu phía bên kia. Đồng ý, vừa rồi thì cũng là một cái lỗi đến từ Dansu khi đã bấm B trở về trên mắt của đối phương. Người ta không biết được cái tình huống cắm mắt của cậu vàng là ở vị trí nào. Nếu như pha vừa rồi mà Dansu về được thì đó sẽ là rất lời dành cho Dansu, nhưng bây giờ Dansu đang rơi vào cái thế mà bị ép bởi cậu vàng. Nếu như về thì cậu vàng sẽ rút ngắn được về mặt chỉ số lính, nhưng nếu như không về thì có thể sẽ bị dính một tình huống solo kill bởi đối phương. Bây giờ cậu vàng đang cố gắng Tôi nghĩ bạn sẽ không dám vào. về. Bây giờ Yasu dịch chuyển trở lại chỉ cần 7 con lính nữa thôi, cậu vàng không thể nào về được nữa rồi và sẽ có những xu thiệt về đồ. Cú lốc đến từ cậu vàng nhưng không vào. Bên phía bên kia là song kiếm cộng với giày cuồng nộ, tranh đồ là quá nhiều. Song kiếm có chí mạng nên nhớ là như vậy, và Yasu thì rõ ràng là vị tướng tận dụng chí mạng tốt nhất cho liên minh rồi. Cú lốc chuẩn xác đến từ cậu vàng nhưng không chăn chối, thua đồ quá nhiều rồi vàng ơi. Dansu đang đánh tương đối là thiếu cẩn trọng, anh ta đang quá tự tin về lượng đồ của mình. Những tình huống chiêu thức sử dụng ra của Dansu tôi cảm thấy rằng cái độ chính xác nó không cao lắm. Lại một cú chọc quy hụt nữa nhưng chém tay là rất đau đến từ Dansu, chí mạng liên tục. Cậu vàng không thở được. Mặc dù Dansu từ nãy giờ anh ta hụt quy rất nhiều nhưng chỉ cần lướt lên đánh tay thôi thì đó cũng là một lượng sát thương quá lớn mà cậu vàng có thể chịu được. 102 không? 100. Thua rồi, vàng thua rồi. 2 chỉ số lính nữa thôi. Một. Và đó sẽ là tường gió ăn 102 chỉ số lính rồi. 102 so với 92. Tình huống chăn chối cuối cùng vàng cũng đã bị solo. Cái dịch chuyển